Trong thế giới cổ sinh vật, có rất nhiều loài biệt lập. Tuy chúng để lại hóa thạch, nhưng rất khó để tìm ra nguồn gốc tiến hóa. Người ta đành phải tạm xếp chúng vào nhóm chưa rõ chi loài. Và sinh vật Ediacara chính là một ví dụ điển hình. Nhưng có những sinh vật còn bí ẩn hơn thế, thậm chí còn không chắc nó có thuộc sinh vật nhân thực hay không. Khoảng 2,1 tỷ năm trước, Trái Đất từng có một nhóm sinh vật vĩ mô rất ít người biết đến, đó là quần thể sinh vật Francevillian. Chúng dường như là một trò đùa của tạo hóa. Như thể tạo hóa bỗng nhiên nổi hứng, mở ra cánh cửa để sự sống nguyên thủy bước tới thế giới sinh vật phức tạp, rồi lại cảm thấy thời cơ chưa đến và nhanh chóng đóng cánh cửa đó lại. Theo ước tính từ đồng hồ sinh học phân tử, các tế bào nhân thực, nền tảng của động vật ngày nay, có nguồn gốc không quá 1,85 tỷ năm trước. Còn vụ nổ Avalon, sự kiện sinh ra các động vật hiện đại, lại xảy ra khoảng 600 triệu năm trước trong kỷ Ediacara. Thế nhưng, tại lớp đá phiến trong lưu vực Francevillian ở Gabon, châu Phi, các nhà khoa học đã phát hiện ra những dấu vết địa chất khác thường. Chúng có hình dạng rất kỳ lạ, có mẫu trông như trứng ốp la, có mẫu lại giống đĩa bay và có mẫu như một khối tròn dị thường. Thậm chí có những cấu trúc phức tạp trông như đóa hoa với chuỗi hạt ngọc nối liền nhau. Nhìn bề ngoài, dường như chúng là các sinh vật có thể trôi nổi hoặc bò trên nền đáy biển. Tuy nhiên, những hóa thạch này có niên đại vô cùng cổ xưa, từ tận thời kỳ tiền nguyên cổ cách nay 2,1 tỷ năm, đến mức giới khoa học cũng không dám khẳng định chúng thực sự là dấu tích của sự sống. Bởi lẽ, các khoáng vật như pyrit cũng có thể tạo ra những vết tích tương tự. Thật bất ngờ là, trong hơn 10 năm trở lại đây, các nhà khoa học đã tìm thấy nhiều bằng chứng mới, chứng minh rằng những dấu vết ấy rất có thể là hóa thạch sinh học thực sự. Ví dụ, hàm lượng lưu huỳnh trong các mẫu hóa thạch này tương đồng với môi trường xung quanh, trong khi quá trình kết tinh chậm của khoáng vật pyrit thường khiến giá trị này khác biệt rõ rệt với nền đá. Ngoài ra, hàm lượng kẽm trong các hóa thạch này lại cực kỳ cao, mà kẽm chính là nguyên tố quan trọng trong cơ thể sinh vật nhân thực. Bên cạnh đó, các trầm tích địa phương còn chứa nhiều chất dinh dưỡng hỗ trợ sự sống cùng nhiều bằng chứng khác không tiện liệt kê hết tại đây. Quá nhiều bằng chứng đã dần khiến giả thuyết sinh vật chiếm ưu thế so với giả thuyết khoáng vật. Thật khó mà tin được rằng Trái Đất có lẽ đã 2 lần nuôi dưỡng nên những dạng sống phức tạp giống động vật. Vậy tại sao quần thể sinh vật Francevillian lại đột ngột xuất hiện rồi nhanh chóng biến mất cách đây 2,1 tỷ năm? Bí ẩn này có lẽ liên quan mật thiết đến sự kiện oxy hóa lớn lần thứ nhất. Khoảng 2,3 tỷ năm trước, lượng oxy trong khí quyển Trái Đất bất ngờ tăng mạnh, đạt đến mức gần tương đương với nồng độ hiện nay. Nhưng đến khoảng 2,1 tỷ năm trước, nồng độ oxy lại giảm mạnh đột ngột, rơi xuống mức rất thấp. Có thể quần thể Francevillian chính là một nhóm sinh vật độc lập được sinh ra trong giai đoạn giàu oxy đó. Cho đến nay, những sinh vật này chỉ được phát hiện trong duy nhất một tầng địa chất. Khoảng 2,1 tỷ năm trước, tầng địa chất ấy từng là một vùng châu thổ nước nông giàu oxy, một dạng môi trường cực kỳ hiếm có trên Trái Đất thời bấy giờ. Nếu những sinh vật này chỉ có thể sinh tồn trong môi trường đặc biệt ấy, thì điều đó có thể giải thích vì sao hóa thạch của chúng lại hiếm đến như vậy. Thật đáng tiếc, khi quần thể Francevillian còn chưa kịp phát triển mạnh, lượng oxy trong khí quyển đã nhanh chóng suy giảm. Vì số lượng của chúng vốn đã ít ỏi, nên biến động môi trường khốc liệt này đã trực tiếp dẫn đến sự tuyệt chủng của toàn bộ quần thể. Phải đến hơn 1 tỷ năm sau, khi nồng độ oxy lại bùng nổ lần nữa, Trái Đất mới lại xuất hiện những dạng sống phức tạp giống động vật. Sự sống thời tiền nguyên cổ quá xa xưa, con người ngày nay vẫn chưa thể hiểu rõ nguồn gốc của chúng. Tuy nhiên, những sinh vật bí ẩn khiến con người khó hiểu không phải lúc nào cũng xuất hiện trong thời kỳ quá xa xưa. Tầng hóa thạch Mason Creek ở Hoa Kỳ được hình thành vào cuối kỷ than đá, cách này khoảng 310 triệu năm. Khi đó nơi này từng là một vùng biển nông nhiệt đới và cửa sông. Rất nhiều sinh vật kỳ dị đã được bảo tồn tại đây. Trong đó, khó hiểu nhất phải kể đến 2 loài là sinh vật hình hắc và sinh vật hình Y. Sinh vật hình hắc được xem như một kiệt tác trừu tượng của thế giới tiền sử. Trông nó giống như được một bàn tay vô hình nặn thành bộ khung hình chữ H. Giữa phần thân lại bất ngờ nổi lên một túi thịt kỳ lạ không rõ công dụng. Khối thịt đó có thể thay đổi hình dạng tùy ý, lúc tròn, lúc thành hình tim, thậm chí thành những khối hình học khó mô tả. Trông thế nào dường như còn tùy tâm trạng của từng cá thể. Cho đến nay, các nhà khoa học vẫn chưa hiểu vì sao sinh vật hình hắc lại tiến hóa thành hình dạng kỳ quái như vậy. Họ phỏng đoán rằng nó có thể là một loài sinh vật ăn lọc,
và có lẽ tiếp tục phát triển suốt đời. Bởi các mẫu hóa thạch được tìm thấy có kích thước chênh lệch rất lớn. Cá thể lớn nhất dài tới 15 cm, còn cá thể nhỏ nhất chỉ khoảng 2 cm. Hiện chưa có đủ bằng chứng để xếp sinh vật hình hát vào bất kỳ ngành sinh vật nào đã biết. Một số nhà nghiên cứu cho rằng nó có thể có quan hệ với ngành bán dây sống hoặc ngành thủy tức. Còn người anh em cùng cha khác mẹ của nó, sinh vật hình Y, cũng khiến các nhà khoa học phải đau đầu không kém. Sinh vật này dài từ 7 đến 20 cm, cấu tạo chủ yếu gồm một cuống thân và hai cánh tay dài. Hai cánh tay này không mang đặc điểm nào cho thấy chức năng bắt mồi. Chức năng cụ thể của chúng vẫn chưa rõ ràng. Một giả thuyết cho rằng bề mặt cơ thể sinh vật này có thể phủ đầy tế bào gai, vì thế nó có thể có họ hàng với các loài thuộc ngành thích ti bào như hải quỳ. Tuy nhiên, giả thuyết này khó có thể chắc chắn bởi hai bên cơ thể của sinh vật hình Y thực sự có một cơ quan bài tiết, tức là hậu môn. Điều đó cho thấy nó có thể là một loài động vật đối xứng hai bên. Khe lớn giữa hai cánh tay dài của nó rất có thể chính là miệng. Và các dấu vết hóa thạch tinh tế cho thấy bên trong bụng của nó có một túi dạ dày lớn. Có thể nói, tầng hóa thạch Mason Creek thực sự là xào huyệt của những sinh vật kỳ quái. Tại đây còn lưu giữ cả một trong 3 quái vật cổ sinh nổi tiếng, đó là Thule. Quái vật Thule trông chẳng khác nào một sinh vật khoa học viễn tưởng do con người tưởng tượng ra. Nó dài khoảng 35 cm, có cơ thể hình điếu xì gà, vây tam giác và đôi mắt mọc trên phần thân mềm giống như chiếc bánh thịt. Đặc biệt hơn cả, phần đầu của nó kéo dài ra thành một chiếc vòi như càng của loài cua, kết thúc bằng một cái miệng có hình dạng như đôi kim. Phía trong miệng còn có những chiếc răng nhỏ, sắc và nhọn. Hình dáng kỳ quái ấy khiến giới khoa học vô cùng khó xử. Từ khi được phát hiện vào thập niên 1960, việc xác định danh tính thực sự của quái vật Thule đã gây tranh cãi không ngừng và đến nay vẫn chưa có kết luận cuối cùng. Các nhà khoa học đã thử mọi giả thuyết có thể, từ động vật thân mềm, động vật đốt, răng nón, giun priapulit, thậm chí cả khả năng nó là một loài có dây sống nguyên thủy. Năm 2015, một nhóm nghiên cứu của Đại học Yale tuyên bố đã tìm ra câu trả lời. Sau khi phân tích hơn 1.200 mẫu hóa thạch của quái vật Thule, họ cho rằng sinh vật này là một loài có dây sống, có thể là tổ tiên của cá mút đá hoặc các loài cá không hàm cổ đại. Bởi trong hóa thạch, họ phát hiện một đường trắng mảnh giống như cột sống, có thể cấu tạo từ sụn, tương tự dây sống của các loài cá nguyên thủy hiện nay. Tuy nhiên, đến năm 2023, những nhóm nghiên cứu khác đã tái phân tích các mẫu hóa thạch này và đưa ra kết luận hoàn toàn trái ngược. Dù họ vẫn chưa biết chính xác quái vật Thule thực sự là gì, nhưng họ khẳng định chắc chắn rằng nó không phải là động vật có dây sống, bởi phần cơ thể phía trước mắt của nó cũng phân đoạn. Điều này khác biệt rõ rệt với cấu trúc của động vật có xương sống. May mắn thay, chúng ta vẫn có thể hiểu được phần nào về lối sống của quái vật Thule. Dựa trên cấu trúc miệng đặc biệt của nó, các nhà khoa học cho rằng đây là một loài săn mồi ăn thịt. Nó bơi lội trong đại dương để săn mồi và ưa thích những vùng nước đục. Dù nguồn gốc của quái vật Thule vẫn là điều bí ẩn, nhưng có vẻ như 3 quái vật cổ sinh giờ đã sắp đến hồi kết, bởi 2 đồng đội còn lại của nó trong nhóm kỳ sinh vật ấy đã dần hé lộ nguồn gốc thật sự. Bây giờ, hãy hướng ánh mắt của chúng ta sang một quái vật cổ đại khác, đó là Typhlosus. Nó cũng từng sống trong đại dương thời kỷ than đá, nhưng sớm hơn một chút, khoảng 330 triệu năm trước, vào đầu kỷ than đá. Hóa thạch của quái vật Typhlosus được phát hiện tại Hoa Kỳ vào thập niên 1970. Thế nhưng suốt hàng chục năm qua, nguồn gốc thật sự của sinh vật này vẫn bị bao phủ trong màn sương bí ẩn. Những manh mối mà nó để lại vô cùng ít ỏi. Cơ thể của nó có dạng thuôn tròn, dài khoảng 9 cm. Phía sau thân có một vây đuôi rõ ràng, được chống đỡ bởi 2 chùm tia vây song song. Điều này cho thấy nó, giống như quái vật Thule, có khả năng tự bơi chủ động trong nước. Nhưng điều khiến người ta kinh ngạc hơn cả là cấu trúc bên trong của nó. Ngoài miệng và đường ruột thông thường, bên trong cơ thể nó còn có một bộ phận hình đĩa tròn, màu đen, chứa nhiều sắt, được gọi là đĩa sắt. Các nhà khoa học đến nay vẫn chưa thể xác định chức năng của chiếc đĩa sắt kỳ lạ này, chỉ biết rằng nó có hàm lượng sắt cực kỳ cao, trông chẳng khác nào một con chip bí ẩn được gắn bên trong cơ thể. Nếu bạn muốn câu được loài quái vật này, có lẽ nên thử dùng nam châm làm lưỡi câu. Ban đầu, các nhà nghiên cứu tưởng chừng như đã nhanh chóng tìm ra họ hàng cho sinh vật kỳ lạ này, bởi trong cơ thể của nó có chứa các mảnh răng nón. Vì thế, người ta từng cho rằng Typhlosus chính là bản thân loài động vật răng nón mà họ đang tìm kiếm bấy lâu.
Thế nhưng chỉ vài năm sau, khi những hóa thạch răng nón hoàn chỉnh được phát hiện, người ta mới nhận ra răng nón thực chất là của một loài cá không hàm và những mảnh răng nón trong cơ thể Typhlosus chỉ là bữa ăn cuối cùng của nó mà thôi. Từ đó, trong suốt nhiều thập kỷ tiếp theo, nguồn gốc của quái vật Typhlosus lại một lần nữa rơi vào bí ẩn. Mãi đến năm 2022, một nghiên cứu gây chấn động mới thật sự đã phá vỡ bế tắc ấy. Các nhà khoa học phát hiện ra rằng Typhlosus có một chiếc lưỡi có răng nhỏ. Nó có thể phóng chiếc lưỡi này ra khỏi khoang bụng với tốc độ cao để tấn công con mồi. Điều kỳ dị hơn nữa là chiếc lưỡi này thực chất chính là phần đầu của đường ruột. Đúng vậy, nó dùng chính ruột của mình để săn mồi. Cấu trúc này có hình thái rất giống lưỡi răng của động vật thân mềm, nên các nhà nghiên cứu đã tạm xếp Typhlosus vào ngành động vật thân mềm. Cụ thể hơn, họ cho rằng nó có thể thuộc nhóm bụng chân nguyên thủy, tương tự như một số loài ốc hiện đại. Tuy nhiên, giả thuyết này hiện vẫn còn nhiều tranh cãi. Nhiều nhà khoa học khi được phỏng vấn đã cho biết, việc khẳng định Typhlosus chắc chắn là động vật thân mềm vẫn còn quá sớm, bởi cấu trúc tương tự lưỡi răng cũng từng được phát hiện ở các loài động vật khác. Thành viên cuối cùng trong 3 quái vật cổ sinh vật học này thoạt nhìn có vẻ quen thuộc, nhưng việc phân loại nó cũng nan giải không kém. Đó chính là Nectocaris, siêu quái vật của thời cổ đại. Hóa thạch của Nectocaris được phát hiện tại Canada từ năm 1910, nhưng suốt nhiều thập kỷ sau, nó bị lãng quên trong góc của kho mẫu vật. Mãi đến năm 1976, một nhà cổ sinh vật học trẻ mới bắt đầu mô tả lại loài này. Thế nhưng ông nhanh chóng gặp khó khăn bởi sinh vật nhỏ bé dài chừng 3 đến 4 cm này trông giống hệt một con tôm nhưng lại có những vây thịt, điều mà động vật chân đốt không bao giờ có. Sự kết hợp mâu thuẫn ấy khiến ông không thể phân loại được nó. Sau đó, một nhà nghiên cứu khác tuyên bố phát hiện cấu trúc giống dây sống trong cơ thể Nectocaris và vì thế nó được xếp tạm vào ngành có dây sống. Giả thuyết này đã được chấp nhận rộng rãi suốt hơn 20 năm, cho đến khi một bước ngoặt bất ngờ xảy ra. Vào năm 2010, 91 mẫu hóa thạch Nectocaris mới được bảo tồn hoàn hảo đã được phát hiện, và kết quả khiến ai nấy đều kinh ngạc. Các mẫu vật ban đầu của Nectocaris hóa ra bị thiếu sót nghiêm trọng và phần bị mất không hề nhỏ. Nó trông chẳng giống tôm chút nào mà giống một loài mực nguyên thủy với 2 xúc tu dài hơn. Sinh vật này không có miệng theo kiểu thông thường, nhưng bên dưới đầu lại có một cấu trúc hình phễu, có thể là bộ phận giúp nó hút lấy thức ăn, chứ không phải vòi phun dùng để di chuyển như ở mực hiện đại. Ngoài ra, nó còn có một cặp mang kỳ lạ. Dù hình thái rất khác thường, nhưng sau khi tổng hợp phân tích, các nhà nghiên cứu vẫn cho rằng Nectocaris có thể thuộc nhóm động vật đầu chân, nhóm của mực và bạch tuộc. Tuy nhiên, Nectocaris đã xuất hiện từ kỷ Cambrian, cách đây khoảng 520 triệu năm, tức là sớm hơn các loài đầu chân không vỏ hơn 100 triệu năm, và thậm chí còn có trước loài đầu chân nguyên thủy khoảng 20 triệu năm. Theo lý thuyết cổ điển, các loài đầu chân tiến hóa từ động vật thân mềm có vỏ, rồi dần dần nội hóa lớp vỏ ấy, trở thành dạng cơ thể mềm mại như mực hiện nay. Nếu Nectocaris thật sự có quan hệ với nhóm đầu chân, thì quá trình tiến hóa ấy sẽ trở nên vô cùng mâu thuẫn, giống như việc loài người tiến hóa thành khỉ, rồi lại tiến hóa ngược trở lại thành người. Vì vậy, nhiều học giả vẫn hoài nghi việc xếp Nectocaris vào nhóm đầu chân là chưa thuyết phục. Tuy nhiên, thật đáng phấn khích, đến năm 2025, việc nghiên cứu về Nectocaris đã có bước tiến đột phá. Các nhà khoa học phát hiện một loài mới có quan hệ gần gũi với Nectocaris là Nectognathus. Loài Nectognathus này có cấu trúc đầu, vị trí hậu môn và các xúc tu lớn, rất giống với các loài thuộc ngành mũi tên đã tuyệt chủng như Amisquia và Tuzoia. Phát hiện này khiến họ đề xuất rằng họ Nectocaridida nên được chuyển sang nhóm gần với ngành mũi tên. Ngành này hiện chỉ còn tồn tại nhánh nhỏ gọi là lớp Chaetonata, ít được biết đến. Đôi mắt to của Nectocaris cho thấy thị giác của nó vượt xa loài mũi tên hiện đại, chứng tỏ các loài thuộc nhóm này từng là những kẻ săn mồi chủ động trong giai đoạn tiến hóa sớm, đứng ở vị trí cao trong chuỗi thức ăn. Dù chiều dài cơ thể của chúng chỉ khoảng 20 cm, nhưng hóa thạch của nhóm này đã được ghi nhận từ thời kỳ Ediacara xa xưa, khi mà trên trái đất gần như chưa có loài động vật nào biết bò. Vì vậy, trước khi các loài động vật khác trỗi dậy, rất có thể tổ tiên của Nectocaris từng là những kẻ săn mồi quan trọng trong đại dương cổ đại. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé!